Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Cook with Thư. Sáng nay Thư đi vòng quanh sân vườn nhà mình đó, tôi thấy đậu bắp và cà chua ra trái rất là nhiều, cho nên Thư quyết định làm một cái clip về canh chua. Thì để nấu món canh chua á, mình cần rất là nhiều loại rau củ khác nhau. Vậy thì trước tiên Thư xin mời các bạn mình cùng theo Thu xem ở vườn nhà Thu mình có những loại rau củ nào và mình còn thiếu những loại rau củ nào thì mình sẽ đi chợ mua thêm nha. Đây là mấy cây đậu bắp ở vườn nhà Thu nè, bây giờ mình sẽ bắt đầu đi hái đậu bắp nha. Đây là đậu bắp nè các bạn. Trái này thì nó già quá ha, mình không cần phải hái trái đó. Ở đây sẵn có mấy trái ớt đỏ nè, mình cắt mấy trái ớt đỏ lúc trước mình vô mình làm nước mắm ha, mình chấm cá. Bây giờ thì mình sẽ đi hái cà chua nha. Giờ thì mình sẽ đi đi cắt bạc hà. Ở đây có trái đậu bắp nữa nè. Cái này cũng còn ăn được ha, thôi cắt luôn đi. Đây là cây bạc hà nè các bạn. Mình sẽ cắt một vài nhánh bạc hà nha. Cắt thêm một nhánh nữa đi. Tôi sẽ cắt thêm mấy trái ớt xanh này để vô nêm canh. Một
ít rau quế vô nêm canh cho nó thơm ha. Vài cọng thôi, vài cọng để lát mình cho mình nêm canh thôi. Bây giờ tôi sẽ thái thêm một ít rau ngò ôm á để mình cho mình nêm canh ha. Đây là cái chỗ mà tôi trồng ngò ôm nè. Giờ tôi sẽ hái một ít, cắt một ít cọng ngò ôm. Rồi tôi sẽ hái một ít cọng vậy thôi ha, mình cho mình nêm canh cho nó thơm. Rồi để nấu món canh chua á, thì mình cần có bạc hà. Bạc hà này mình mới cắt hồi nãy đây, cái này là bạc hà. Cà chua, đậu bắp, nửa trái thơm, giá, một ít rau ngò ôm, rau quế, ớt sừng, ớt đỏ, đường, muối, tỏi băm và hành tím băm. Cá ở đây các bạn xài cá nào cũng được hết đó, mình thích cá nào thì mình nấu cá đó. Thu thích cá catfish cho nên Thu sẽ nấu bằng cá catfish. Mình mua cá ở chợ mình nhờ người ta rửa sạch, xong mình nhờ người ta cắt khoanh ra giống vậy cho mình nè, cắt như vậy ha. Còn cái đầu mình nhờ họ chẻ ra giống như vậy luôn đó, cho mình dễ nấu. Mình về nhà mình chỉ cần rửa sạch lại thôi. Ớt sa tế ở đây các bạn nhớ dùng ớt sa tế có sả trong này nha. Ớt sa tế có mùi sả vô nó sẽ ngon hơn, mình nấu canh chua nó sẽ có mùi sả, nó thơm hơn. Bột me và nước mắm. Mình đã có đầy đủ hết tất cả các nguyên vật liệu cần có cho món canh chua rồi. Bây giờ mình sẽ qua giai đoạn chế biến nha. Về phần cá đó, cá các bạn để như vậy các bạn nấu cũng được, nó vẫn ngon như thường. Về phần Thu thì Thu thích ướp nó một chút xíu. Khi mà mình ướp thì lúc mình ăn cái miếng thịt đó nó thấm cái gia vị thì mình ăn mình sẽ thấy miếng thịt nó thơm hơn. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu ướp cá ha. Tôi sẽ ướp cá với nửa muỗng bột nêm. Tôi xài cái muỗng này ha, nửa muỗng bột nêm. Rồi tôi sẽ bỏ nửa muỗng bột nêm vô trong này. Đó là tôi sẽ nửa muỗng bột nêm tiêu, một chút xíu tỏi băm, hành tím băm, cho một nửa muỗng muối luôn đi ha. Rồi thôi chọn đều vô. Mình trộn đều lên nha. Rồi xong rồi bây giờ mình ốp với con cá. Mình ốp đều cái con bề mặt của miếng cá này nè, mình cho nó thấm đều nha. Nó có mùi tiêu vô á, mùi tiêu với mùi tỏi vô á, nó sẽ thơm, nó rất là thơm. Rồi sau khi mình tẩm gia vị lên
miếng cá rồi đó thì mình sẽ để đó, mình chờ cỡ 10 phút. Thì trong lúc mình chờ cái gia vị thấm cái cá này thì mình qua mình sẽ sơ chế mấy cái rau củ của mình ha. Rồi bây giờ mình sẽ qua giai đoạn mình cắt mấy cái rau này ha. Bây giờ đây là bạc hà nè, bây giờ mình sẽ cắt xéo xéo cái miếng bạc hà xuống cho vừa ăn nha. Mình sẽ cắt xéo giống như vậy, cắt xéo miếng giống vậy nha các bạn. Mình cắt giống như vậy nha, rồi mình cứ tiếp tục mình cắt. Rồi còn cà chua á, mà trái to giống vậy á, thì mình sẽ cắt múi ha. Mình bỏ cái đầu đi, mình bỏ cái đầu chỗ này đi nè, cái chỗ cái cuốn á, xong rồi mình cắt múi giống như vậy. Đó, mình cắt múi giống vậy nha. Rồi mình cứ tiếp tục mình cắt. Còn mà nếu mà mình có trái nhỏ giống vậy thôi thì mình chỉ cần cắt làm đôi thôi. Đó, mình cắt làm đôi giống như vậy là được rồi ha. Rồi cà sau khi mình cắt múi giống như vậy xong rồi đó, mình sẽ chừa một trái lại để mình bằm nhuyễn, để mình xào cà lên đó. Mình xào cà với tỏi cho nó có mùi đó, thì mình sẽ bằm nhuyễn cái cà này ra nha. Các bạn xài trái to thì các bạn chỉ cần chừa lại một trái thôi, một trái rồi các bạn bằm nhuyễn ra. Rồi tôi sẽ bằm cái phần này, phần cà bằm nhuyễn nha. Tôi bỏ vô chén một chút nữa mình sẽ thắng tỏi, rồi mình sẽ xào cái cà này với cái tỏi. Mình cái cà bằm này đó, nó sẽ làm cho cái phần nước lèo của mình á, cái canh của mình á, nó có màu đỏ đẹp hơn, với lại nó sẽ thơm hơn. Đây, phần cà bằm tôi để đây nha. Đậu bắp thì các bạn sẽ cắt đít rồi cắt cái đầu nó ra giống vậy, xong rồi bạn cắt khúc giống như vậy nha. Cắt khúc như này nè, cắt giống vậy là cắt xong mà mình vừa ăn mình đó thì mình cắt giống vậy nè. Đó, cứ tiếp tục cắt giống vậy, mình cứ cắt cái đít bỏ với cái đầu bỏ ha. Rồi mình sẽ cắt khúc ra, cắt khúc xéo xéo giống vậy nè. Đó. Rồi bây giờ mình đến cắt thơm nha. Thơm thì mình cứ cắt xéo xéo giống vậy đi, mình cắt giống vậy nè. Cắt xéo giống này cho bạn, mà nếu bự quá đó mình sẽ cắt cho nó nhỏ lại. Cắt cái gì này, cắt mà miễn sao mình cảm thấy vừa ăn với mình đó thì mình cắt. Rồi bây giờ là cái phần rau ngò ôm này á với cái rau quế á là mình dùng để nêm canh, thì bây giờ Thu cắt luôn nha. Mình cắt sẵn mình để đây. Mình cắt chung với nhau nha, mình cắt giống như vậy. Wow, mùi ngò ôm rất là thơm. Rồi cái ớt sừng này á mình cũng cắt lát nha, cắt lát gì nè, để lát mình bỏ lên canh đó cho nó đẹp thôi. Đó, một trái ớt sừng, với Thu sẽ cắt thêm một trái ớt đỏ nữa nha. Rồi mình đã cắt xong cái phần cho phần nêm canh. Đây là cái phần rau củ mà mình mới vừa cắt xong nha. Đây các bạn thấy không, nhìn rất là đẹp ha, chưa nấu mà đã thấy đẹp rồi đó. Đây, cái này là rau ngò ôm, rau quế và ớt Thu sắc ra. Cái này là cà Thu bằm nhuyễn ra ha. Wow, cái mùi đồ tươi á, cái đồ mà ở nhà mình trồng mình hái lên á, mình cắt ra liền á, có mùi nó thơm, nó rất là thơm. Rồi bây giờ mình chỉ qua giai đoạn nấu nha. Rồi bây giờ Thu sẽ bắt đầu Thu thắng tỏi với hành tím nha. Thu sẽ đổ dầu trong đây. Thu sẽ đổ tỏi vô nha. Cái này là tỏi băm nè, Thu sẽ đổ vô. Cái này là Thu xài một củ tỏi đó, một củ tỏi Thu băm nhuyễn ra giống như vậy. Mình cứ xào cho khi nào mà nó ngã qua màu vàng này được rồi nha, màu nâu vàng vàng đó, nó bốc mùi thơm lên đó là mình ngưng. Và mình bỏ một ít hành tím ra luôn nha, hành tím băm á.
một chút xíu thôi. Mình cái đảo đều nó về đều tay giống như này, đừng để cho nó khét nha các bạn. Rồi mình thấy tỏi có màu vàng này nè, có màu vàng giống vậy rồi mình tắt bếp nha. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình qua mình sẽ xào cái cà mình băm nhuyễn đó, mình sẽ đổ lại một chút xíu dầu vô nha. Mình sẽ giữ cái tỏi phi này nè, mình giữ lại đây, mình bỏ chút xíu dầu vô. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình qua mình sẽ xào cái cà này nha. Mà trước khi mình đổ cái cà này vô á thì Thu sẽ bỏ cái ớt bột này vô nha. Thu xài cái muỗng này nè, cái muỗng này để Thu múc một muỗng ớt bột vô, một muỗng dung ớt bột Thu để vô. Rồi mình xào lên nha, xong rồi Thu đổ cái này vô luôn. Rồi mình xào cho đến khi nào mình thấy nó đặc, nó sạch sệt lại giống như vậy rồi đó thì mình tắt bếp nha. Rồi bây giờ Thu tắt bếp, mình sẽ đổ nó ra lại cái chén. Đây là cái chén cà xào của mình nha. Rồi mình sẽ để đây nữa, một hồi nữa mình sẽ sử dụng tới nó sau. Bây giờ mình sẽ qua giai đoạn là mình bắt cái nồi nước lên, mình nấu cá nha. Mình nấu nước để mình nấu cá ha. Rồi bây giờ ở trong cái gói bột me này đó, họ nói mình xài một cái gói này đó là sẽ cho 8 cốc nước. 8 cốc nước cho một cái gói bột này nha. Thu sẽ xài hết cái gói bột này, cho nên đây là cái 8 cốc nước tôi đổ vô cái nồi này rồi. Bây giờ Thu sẽ bật lửa lên. Thu sẽ bật lửa lên, Thu chờ cho cái nồi nước này á nó sôi thiệt sôi. Sau khi nó sôi thiệt sôi thì Thu sẽ bỏ cá vô nha. Bây giờ mình sẽ chờ cho nó sôi rồi mình bỏ cá vô. Rồi bây giờ nước sôi rồi nha, Thu sẽ bỏ cá vào. Thu sẽ bỏ cá vô nha. Rồi lúc mà mình bỏ cá vô á, thì mình bắt đầu mình nêm luôn nha. Bây giờ Thu sẽ cắt cái bột me này, Thu đổ trong đây luôn nha. Thu sẽ đổ hết cái bột me này vào trong cái nồi cá này. Tiếp đó Thu sẽ xài cái muỗng này, cái muỗng teaspoon này nè. Thu xài cái muỗng này, Thu múc đường, Thu sẽ cho cỡ 6 muỗng đường nha. Tôi sẽ cho cỡ 6 muỗng đường giống như vậy. 1 2 3 4 5 6. Rồi tiếp đó thì tôi sẽ xài cái muỗng này, tôi cho muối vô nha. Lân thôi, một muỗng lân thôi, một muỗng muối vô. Rồi mình quậy cho nó tan lên chút xíu nha, cho nó đều. Mình quậy cho nó đều ra nha. Nó đều cái bột mình mới bỏ vô á, cái đồ đi mình mới bỏ vô. Rồi tiếp đó tôi cũng sẽ xài cái muỗng này luôn nè. Cái muỗng này luôn tôi sẽ cho nước mắm. Bây giờ tôi sẽ cho 2 muỗng nước mắm vô nha. 1 muỗng, 2 muỗng. Mình cứ chờ vậy cỡ chừng 5 phút là cá nó chín. Cá chín thì mình sẽ vớt cá ra nha. Bây giờ mình đậy nắp lại, mình chờ 5 phút nha. Rồi bây giờ là sau 5 phút thì cá chín rồi đó. Thì mình sẽ vớt cá ra dĩa nha. Đây khi cá nó chín thì nó sẽ giống như vậy đây ha. Rồi mình sẽ vớt nó ra. Mình để nó ra ngoài dĩa.
Rồi sau khi mình vớt cá ra dĩa xong đó thì mình sẽ bắt đầu mình bỏ những cái rau của mình vô nha. Trước tiên thì Thu sẽ bỏ thơm, bỏ thơm vô trước nha. Rồi bỏ thơm vô. Sẽ bỏ đậu bắp vô nha. Cái đó đó thì Thu sẽ bỏ bạc hà nha. Cà chua Thu sẽ bỏ cuối cùng. Bây giờ Thu sẽ bỏ bạc hà vô. Rồi bây giờ mình thấy nước nó đã sôi lên rồi thì mình sẽ tiếp tục mình bỏ cà chua vô nha. Mình bỏ hết cà chua vô. Rồi sau khi Thu bỏ cà chua vô thì Thu sẽ bỏ một ít ớt sa tế. Ớt sa tế có sả nha các bạn. Bỏ một ít ớt sa tế vô. Một chút xíu thôi. Các bạn muốn ăn cay nhiều thì các bạn bỏ nhiều. Còn mình không ăn cay được thì mình bỏ chút xíu vô thôi. Cho nó có mùi sả đó. Mùi cay và mùi sả lên cho nó thơm. Cái mùi cũng nồi canh chua mình nó thơm dữ lắm. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ giá vô nha. Cái bịch giá hồi nãy mình mua đó mình xài nửa bịch thôi. Nếu các bạn muốn ăn giá nhiều thì xài hết bịch cũng được, nhưng mà Thu xài nửa bịch thôi là đủ rồi. Sẽ đổ giá vô luôn nha. Đó, mình được một nồi canh chua quá là chất lượng luôn á, tràn trời luôn đó. Một thứ một chút thôi chứ mà nó gom lại với nhau á là nó được một nồi to như giống như vậy luôn nè. Cái này là 2 lít nước đó nha các bạn. 8 cúp nước á là 2 lít nước đó. 2 lít nước một bịch bột me. Rồi bây giờ Thu sẽ tắt bếp nha. Sau khi Thu tắt bếp rồi đó, Thu sẽ dùng cái muỗng này nè. Thu sẽ bỏ thêm 2 muỗng nước mắm nữa nha. Rồi mình trộn đều lên. Khi mà nước mắm á, mình nêm á, lúc mình tắt bếp á, mình mới nêm nước mắm sau cùng vô nữa thì cái mùi canh chua á, nó mới có mùi nước mắm nó dậy lên, nó rất là thơm. Rồi bây giờ Thu sẽ cho ngò ôm với quế với ớt xanh sắc, ớt đỏ sắc vô nha. Mình đổ vô. Đó, ớt đỏ. Đó. Wow, rất là thơm. Rồi bây giờ á, mình sẽ tiếp tục tôi sẽ bỏ cái tỏi phi đó. Cái tỏi phi hồi nãy đó, tôi sẽ để lên, tôi rưới vô. Tôi sẽ cho một ít tiêu vô nha các bạn. Một chút xíu thôi. Đó. Vậy là mình đã nấu xong nồi canh chua rồi nha các bạn. Đây là nồi canh chua của mình nè. Để Thu quay cận lại cho các bạn thấy cái nồi canh chua của mình nha. Đây các bạn, đây là nồi canh chua mà mình mới vừa nấu xong nè. Rất là thơm. Đó, có đầy đủ, có thơm, có cà chua, có bạc hà, có đậu bắp, có giá, có những cái rau nêm là ngò ôm với rau quế, ớt xanh, ớt đỏ, hành tím với tỏi phi. Mình sẽ được một cái nồi canh chua giống như vậy. Quá là ngon các bạn, rất là thơm. Cái canh chua này đó các bạn có thể ăn với cơm. Ăn với người Việt Nam mình thích ăn với cơm, mà Thu thì Thu thích ăn với bún, cho nên bây giờ Thu sẽ bỏ bún vô Thu ăn thử nha. Rồi bây giờ Thu sẽ múc canh chua đổ vô bún nha. Thu cần bao nhiêu bún đây, xong rồi Thu múc canh chua vậy nó lên. Múc canh chua Thu đổ vô. Thơm quá thơm luôn đó các bạn. Rồi Thu múc canh chua vô bún Thu để đây nha. Rồi bây giờ Thu sẽ đổ nước mắm. Thu sẽ đổ nước mắm vô cái chén này.
Tôi đổ bao nhiêu nước mắm vô cái chén này. Tôi sẽ cắt ớt đỏ nè, sẽ cắt vô cái chén nước mắm nha. Đó, Thu được một chén nước mắm ớt. Mùi ớt cay thơm quá. Rồi bây giờ Thu sẽ rắc cái cá hồi nãy mình nấu đó. Cái dĩa đó giờ Thu bỏ ra cái dĩa này để Thu ăn nha. Đây, cá Thu bỏ ra dĩa nha. Đây là các bạn, đây là cái tô bún và cá Thu mới múc ra ha. Tôi sẽ bỏ thêm một chút xíu tỏi phi vô cái tô của mình. Tôi thích mùi tỏi phi đó. Xong tôi bỏ thêm một ít ngò ôm với rau quế vô. Đó, rồi. Đây, Thu quay gần lại cái tô bún của mình mới múc ra hồi nãy nè. Với cá nè. Cá mình mới múc ra với chén nước mắm ớt. Chén nước mắm ớt quá thơm luôn. Rồi bây giờ mình bắt đầu ăn nha. Rồi bây giờ Thu sẽ bắt đầu ăn thử cái phần bún và canh chua mình mới nấu ha. Thơm quá à. Sẽ múc một ít bún vô đây và một miếng súp. Rất là ngon. Nó vừa chua đủ, chua ngọt đủ, rồi vị cay của ớt, rồi cái mùi thơm của sả, của thơm của bạc hà, cà chua, đậu bắp. Cái mùi thơm này nó hòa quyện với nhau á. Cái món canh này cho dù là trời nóng thiệt nóng các bạn cũng có thể ăn được, tại vì nó là một món canh giải nhiệt á, rất là thanh nhiệt, ăn rất là ngon. Bây giờ tôi sẽ gắp một miếng cá nha. Cá chấm nước mắm ăn thử đi. Cái thịt cá rất là chắc, rất là thơm. Miếng cá này các bạn, mình chấm vô nước mắm ớt. Rất là ngon. Cái món này rất là dễ ăn và rất là dễ nấu nữa. Vậy là mình đã nấu xong món canh chua theo kiểu miền Nam rồi. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp nha.